Hưởng ứng Festival Nghề Truyền Thống Huế 2023 tại phường Hương Sơ, thành phố Huế tổ chức chương trình nghệ thuật truyền thống, ca Huế và sân khấu cải lương, góp phần tạo nên những điểm nhấn trong các hoạt động Festival Nghề Truyền Thống Huế 2023 thêm phong phú, đa dạng. Những khúc ngâm, khúc ca vang vọng sâu lắng được các nghệ sĩ thể hiện bằng giai điệu mượt mà. Ngoài việc gửi thông điệp về cái hay cái đẹp của ca Huế, chương trình còn tạo ra sự kết nối với công chúng để người xem hiểu và yêu mến hơn loại hình nghệ thuật này. Bên cạnh trình diễn những bài bảng ca Huế, ca kịch Huế từ câu lạc bộ ca Huế thành phố Huế, còn có sự góp mặt biểu diễn của đoàn cải lương sông Hương với các tác phẩm Phàm Công Cúc Hoa, Trăng Về Bến Hèn. Đây là một trong chuỗi hoạt động được Ủy ban Nhân dân phường Hương Sơ tổ chức hưởng ứng Festival Nghề Truyền Thống diễn ra trên địa bàn thành phố Huế, nhằm tạo sân chơi văn hóa, nghệ thuật, vui tươi, thu hút người dân và du khách đến với Huế trong dịp lễ lần này.